Cảnh sát giao thông lập chốt bắt láo người dân, gặp ngay bác Tài là cử nhân trường luật và cái kết. Cái này của anh là chỉ coi như là em có thể là các có thể nhiên lượng của em được, tại vì đây em là em giao ấy rất nhiều về cái này. Rất nhiều về cái gì? Anh nói đi. Tại vì em đi rất nhiều về trong cái lĩnh vực đường giao thông nên em tương đối em hiểu một tí. Tại vì đường này là được phép, đúng là như anh bảo là được phép đúng là đi 50, nhưng nó chưa đủ cơ sở. Cơ sở gì anh nói đi. Để Theo quy chuẩn 41 người ta có thời gian, vâng, lộ trình để thực hiện treo cái biển. vâng. Nghĩa là nơi nào có điều kiện thì người ta sẽ treo. Như bắt buộc như anh Quý xong bảo là bắt buộc phải có cần vươn ra. Cột cần vươn, cột cần vươn. Quy định là người ta có lộ trình thực hiện. Vâng. Đến 2019 thì bắt đầu thực hiện hết. Vâng. Đây là 29 mà bây giờ mới 28 không anh? Đúng rồi. Vậy em Đây là bây giờ là 28.